Ok, và xin chào các bạn đến với channel của mình là Lộc lại chơi game. Hôm nay thì mình sẽ chơi con game Red Dead Redemption này nha các bạn. Nó vừa mới lên PC cách đây vài hôm thôi. Thì nó là game PS4. Nó là game PS4 từ năm 2010 á. Rockstar mới publish nó lên gần đây à. Ok, giờ mình vô nha các bạn. Ở đây là cảnh mở đầu đây. Một cái du thuyền. Ok. Đây nhân vật chính đấy rồi. Cái mũ cà bồi đó. Tàu này nó kéo thêm một cái ô tô. Ok. Đây nhân vật chính đang bị hai thằng đặc vụ của chính phủ áp giữ đi đây. Bạn nào mà chơi Red Dead Redemption 2 rồi thì sẽ biết sơ qua cốt truyện. Thì nhân vật chính là một thằng ngoài vòng pháp luật, nhưng mà sau đó giải nghệ. Thì sau này bị hai thằng đặc vụ này nó tìm đến, nó bắt đi để nó có kiểu nó ép mình làm việc cho nó đó, để lấy công chuộc tội đó. Skip cutscene đi, đợi lâu quá cũng lười. Skip cutscene này PF ra. Ok, được rồi. Mình sẽ đi đến cái salon đây. Cú vào. Ông già đang làm gì đây? You must be John Marston. Sometimes. I'm Jake. Your friends from Blackwater hired me to guide you. They ain't my friends. Đây là người hướng dẫn của mình à? Người hướng dẫn của mình. Ok. Rồi lên ngựa. Game này là game bối cảnh cao bồi nha các bạn. Mình để cưỡi ngựa hầu hết các khoảng thời gian trong game đó. Đây. Đi nhanh thế nào ta? Ok đi. Mercy, you want to visit? That's right. Ain't taking nobody up to the port in a long time. Strange place for a decent fella to. Cái game này mình làm nhiệm vụ lấy bối cảnh trong miền Viễn Tây á, thời kỳ Viễn Tây cũ kết thúc của bọn cướp rồi bọn tội phạm rồi đó. Okay. I heard they had to go up north to fight Indians, or maybe they got tired of being soldiers and went looking for gold. You know how things is. So what are you doing up at the fort? I'm looking for an old friend. Well, like I said, you ain't gonna find many folk around those parts these days. Those you do find are about as sociable as an ulcerated back tooth. Nắng đẹp này, game này từ năm 2010 tới đây rồi, gần 15 năm rồi. Đồ họa vẫn khá là ok so với thời điểm hiện tại. Are you planning on spending any time in Armadillo, Mr. Marston? I doubt it. I ain't planning on staying very long. Well, if you're fixing for some female company, you can do a lot worse than Armadillo.
fine as cream gravy they are. Not like Thieves Landing. Dang, those girls ain't even fit for a drinking man to hole up with. I'm a married man, I'm afraid. Ain't we all? Come on. Gio. Mới vô là nói chuyện gơn rồi đấy, chưa hết đã ấy rồi. Lên đồi nè. Yeah. So it was the marshal who hired me. Maso là mấy thằng đặc vụ nha các You bạn. know him? I think I heard his name. Says he got a telegram from some Blackwater big bugs asking for a guy. I guess it's none of my business. That's right. Come on. Sao chậm vậy ta? Đi nhanh chứ. Con ngựa của mình stamina nó nhanh hết rồi nhỉ. You ain't very talkative, are you? Nope. I'm just chewing the dog, mister. It's how I am. I don't mean nothing by it. Trust me. There's things you better off not knowing. Yeah. You. I'll tell you, Mr. Marston, those coyotes eat better than I do. Not far now, Mr. Marston. The fort's just over this hill. Mình sẽ đến một cái căn cứ, cái fort nào đó gần đây. Ok. Whoa now. Listen, mister. This here's what's left of Fort Mercer. Some gang rolled in. Vài băng nhóm đã đến và lấy cái địa điểm này làm căn cứ rồi. Ok. This is where we part ways, friend. You have yourself a good time. Đến đây nó đưa mình vào đây để làm nhiệm vụ khó khăn rồi nó về xong nó cười mình nữa. Mẹ nè. Rồi đến đây. Bill. Bill, I've come for you. Bill là cái thằng đồng đội cũ ở băng nhóm của mình. Trước nó là đồng đội của mình. Nay mình đi John, tôi không muốn phải giết anh đâu. Không ai giết cậu đâu Bill. Anh mới nghĩ tôi vừa sinh ngày hôm qua. Nghĩ tôi là thằng gốc à? Mình là anh em mà. Anh em con kẹt tình nghĩa xạo lờ. Rồi thêm 2 anh nữa. Một đấu với 3 sao đấu nổi. Bill, please. They want to kill us all. I can help you. You never tried to save me before. Mày chưa bao giờ cứu tao trước giờ. You only seemed to save yourself. Mày chỉ cứu bản thân mày thôi. Bill, I implore you think about this. You implore me? You implore me? You always were one for fancy words. Oh. Well, things are different now, John. Now I'm in charge! No more Dutch! And no more you. Rồi cãi nhau một hồi rồi. Implored. I implores you to go back and tell them to send someone just a little bit more impressive next time. Ok. Well. Phát ngay ngực. À đâu, ngay bụng. Xong phim. Không mà chưa chết đâu. Có người cứu. Kênh này chắc đợi mình cục cái là đến trĩa xác mình đây. Có người cứu. Rồi thanh niên đang gục. Rồi ai đây? Ai đây? Well, you're alive. So it would seem. So, how do you feel? Thấy thế nào rồi? I don't know the polite word for it. I do.
Stupid is the word we use Ngu ngốc, around here. stupid. What were you doing? Mình đang làm gì vậy? I was doing something stupid. Well, you'll be okay. Once you didn't die, the doctor said you'd be fine. He got the bullets out a couple days ago. Good. It cost us $15. Có 15 đô la. 15 đô thời đó cũng nhiều lắm đó. 15 đô thời năm 19 Did you want to die? kiếp này năm 19 mười mấy á. Hồi đó cũng to lắm đó. Mr. Marston. John Marston. Bonnie McFarlane. Miss Bonnie. Bonnie McFarlane. Well, you may be right, Miss McFarlane. Miss Bonnie. I don't know. So what were you doing? I was trying to give Mr. Williamson a chance. For old time's sake. You know Bill Williamson? Knew him Anh biết Bill Williamson a à? long time ago. Đồng đội cũ mà phải biết chứ. What was he like? Dumb. Just like you. Thank you, miss. Mũ của tôi đâu? See my hat? I have. And what will you do now? Now I'm gonna take my time and go after him the less kind way. Well, that sounds very fun, Mr. Marston. Quite heroic, just like in those. Nhiệm vụ của mình bây giờ phải penny dreadfuls. săn tìm và hạ gục các Meanwhile, if you'll cái băng đạn ở đây. excuse me, I've got a ranch to run. Bị ép rồi khổ. Of course, if you're feeling better, why not take a ride with me later? Help me patrol the perimeter. Ok, bây giờ mình You phải can giúp earn back some of that money we wasted on doctor's bills. mình phải giúp nó để And thank you for saving my life, I mean. Next time, Mr. Marston, I strongly recommend you don't try to lose it quite so earnestly. I'll bear that in mind. ok. Mình sẽ đi đâu đây? Đi đâu hả? Đến chỗ Bonnie. Bonnie đâu? Game này mấy anh điều khiển nó không mượt cả lắm nhỉ. Chắc là ra game từ PS4 bốc sang PC á, mấy nó không mượt cả lắm. Mr. Marston, back in the land of the living, I see. Figured it's about time I started paying back that $15. I sure can use an extra pair of hands around here. Let's see if we can get you back in the saddle. Ok, đi với Bonnie. There's the foreman's office. It's also where we lock up good-for-nothing outlaws, such as yourself. Đây là đồ I'm công happy an. enough with my current quarters right Đồ now, công Miss an. McFarlane. Giờ mình leo lên ngựa. Okay, let's see if you can still ride a horse. Let's make a tour of the ranch so you can get your bearings. Ok, đi thôi. To your right is the general store. You won't find Parisian high fashion, but it's good for the essentials. Very convenient. I don't think I've ever seen a ranch with its own store before. Mình đi đâu đây? Chắc đi dạo vòng quanh thị trấn à. Em thử And xung quanh here's này the có corral. cái gì? This one's for the horses. What do you think? I'm no expert, but it certainly looks like a fine corral. I suspect you've stolen more horses than you've broken. Now, where'd you get such an idea? First impressions are hard to erase. Chưa hết là bị khịa rồi. Chưa hết là bảo trộm ngựa nhiều hơn là mua ngựa rồi. That's the train station. Things sure have changed since the line finally got finished, bringing in all sorts of new folk like yourself. Game này như là GTA phiên bản That's ngựa such các a bạn. bad thing. Change is only good Cùng when một it hãng makes things Rockstar luôn. better. Giddy up! Ở đây rồi. That's the barn over there. Paul built it himself when I was just a little girl. And here we are, back at the house. Let's stop for a while before we head out on patrol. You'll get no complaints from me, Miss McFarlane. Vậy đâu? Buông ngựa lại à? Ok. Well, Buộc ngựa lại are we không sợ going đứa nào nó lấy inside? mất nữa.
Đến đây. How about a cold drink, Mr. Marston? Mời uống nước luôn thì mới vô mà mới gặp mà lại thân cái này rồi thì I could use a rest. Sure. Come on in. I'll show you the house and then you can sit for a while. Thank you. mời uống rượu tâm sự. Mr. Marston, Miss McFarland. remember me telling you about the trouble we've been having with rustlers and other undesirables? I do. Will you help me keep watch on the property line? Tối nay mình làm nhiệm vụ trông coi à? See just who is Okay. trespassing on our land. Trông coi cái trang trại này. It's a fine weapon. Come, let's head out. The country is really beautiful at around this time. Ở đây thôi. Come on then, let's mount up and take a look around. Rồi. Lên ngựa. Tối. Right, follow me. Keep your eyes peeled for anything suspicious. Mình bắn đâu không nhỉ? Khẩu súng này có 7 viên đạn. Thank you, Mr. Marston. I feel a lot happier someone's along with me. Úi giời. I feel a lot happier now I got a rifle. Well, with your trigger itch and my feminine intuition, we should make quite a team. Thấy vui. Con này bảo thấy vui khi có người đi cùng. Trời ơi. Rồi vô thôi. Look, those damn rabbits are at the crops again. Thỏ à? Get down and give me a hand, will you? Whoa there. Nhiệm vụ của mình là bắn thỏ à? Come on then. Time to put that bloodlust of yours to use. You got one. Better at shooting rabbits than outlaws, I see. Looks like we'll be having Bẹ. rabbit stew tomorrow. Mount back up. We should check out the rest of the range. Giờ nhặt thỏ lên được không nhỉ? Dùng súng nữa, Let's mình dùng get going. We've still got plenty of ground to cover. mình dùng khẩu ổ quay này được không ta? If it's not the rustlers stealing our cattle, it's the rabbits stealing our crops. It ain't never easy living off the land like this. Maybe you should move to a big city. Become a lady of leisure. Ở trang trại không dễ đâu thì ra thành phố lớn đấy. Ấy à. We can't afford to lose any more livestock. Kill him, Mr. Marston. Đây là mấy con cáo rồng cỏ à? Come on. Qua đây được. Một con. Hai. Marston. Ô, nó bắt gà của mình. Nó bắt gà. Nice shot. Còn không? Ô, nó bắt hết gà rồi. Looks like that was the last of the coyotes. Just a shame we had to lose any of the chickens. Let's go. I'll take you back to your room. Mất vài con gà. You know, you can actually handle a rifle. It's something I've had a little experience in. Maybe Bill Williamson did get lucky after all. Luck didn't really come into it, miss. You're a useful man to have around the ranch, that's for sure. But don't think I've forgotten what brought you here. We'll do whatever we can to help you. I sure appreciate that, Miss McFarland. Okay. Here we are. Đi ngủ được chưa? Đêm mà làm việc vất vả quá à. Kiểu này mà đòi về quê trồng rau nuôi cá sao được. Đêm phải đi canh trang trại, Good night, cáo Mr. rồi McFarland. thỏ các kiểu. Về quê cũng khó chứ, phải cứ đòi về quê nuôi trăng bò là được đâu. Giờ ngủ thôi. Mình có thể lấy đạn từ trong cái thùng này. Rồi. Mở ra xem nào. Có đạn không? Mình có đạn.
Thôi ngủ cái rồi tính. Xếp game. Ok, mình xếp vào đây nha. Rồi sáng rồi. Mình sẽ đi đâu đây? Đi đến nhà của Bonnie tiếp à? Làm nhiệm vụ tiếp. Ok, mình sẽ đi lên đây. Oh, Mr. Marston. How are you doing today? I'm well, Miss McFarland. Thank you. How are you? Well, I'm fine. Thank you. So, how are your ribs? Ui, quan tâm nhau A thế. little Chưa sore, hết but nè. apart from a couple extra scars. Hỏi vết thương của anh thế nào rồi? Good. Come in, come in. You know, you never did tell me how you met that Bill Williamson or what Tò you mò wanted đấy. from him. No, miss, I did not. Well, why not, if you don't mind me asking? Tò mò với Certainly don't mind anh you gặp asking if thằng you Bill don't mind me Williamson nó not thế telling. nào? See, it's a complicated and somewhat pathetic tale, and by telling you, not only would I be putting your life in danger, but also threatening the lives of some people that I hold very dear. Nói với cô thì Apologize if I seem to be sẽ prying. đưa tính mạng cô vào chỗ nguy hiểm. I Cái thằng kia là tội apologize for phạm my mà. reticence. Hope you believe me when I say Thằng that kia it's là simply chung out of tội respect phạm ở for khu vực này mà. Of course, Mr. Marston. I understand that a city dweller such as yourself likes to have some exotic secrets, so us country folk are impressed. I'm no city man, miss. Yeah, but I saw you get on the train at Blackwater. You with those gentlemen in bowler hats? I'm still no city man. But I bet you Tôi can't không phải là ride, người thành Mr. phố đâu. Marston. I hate to take money from a lady, miss. Oh, you won't be. I'll race you right now. If it makes you happy. We'll see. Dạ do vậy đi đua à? Đua ngựa à? Đua đây chắc có đua ngựa thôi chứ. All right, I'll show you how we ride around these parts. Rồi phóng lại. Đi tới. Come on, boys. Ồ, game này điều khiển nó không mượt phải hết. On the count of 3. 3, 2, 1, go! I trust you're not gonna be a gentleman about this. You don't know me at all, Miss McFarland. Giờ mình đua ngựa với nó. Yeah. Jiggle those spurs, Miss McFarland. Ngựa của mình nhanh hết sức đấy nhỉ. Stamina nó là cái thanh màu xanh xanh ở góc bên trái kìa. Chạy cái xíu để gần hết rồi. I bet you're starting to regret your brave words, Miss McFarland. Come on. Try to stay with me now. Quá, lên đấy. Đùa quái. Chạy một hồi lên nó luôn. Let's go. Chưa hết mình sắp thua rồi. Yourself a dangerous outlaw? Come on. Đang kiện mà đấy. That's Trận này mà more thua like thì it. quê lắm. Cố gắng thắng. Con ngựa của mình yếu hết ta. Chưa hết nó gần hết sức rồi. Yeah! Come on. Yeah. Are you saving the best for last? Should I wait for you to catch up? How you doing back there? Go. Mình vẫn thắng nó được rồi. Vòng qua đây. Đi qua đây. Ok. Có đuổi kịp mà rồi. Không biết còn bao lâu nữa mới tới đất biết. Điêu ngựa này kiểu này cũng vui phết. Ô, sắp hết sức rồi. Từ hãm lại cái. Ngựa của mình yếu á. Would you like me to slow down? Come on. Come on.
Ok, thắng rồi. Rồi, thắng rồi. Đơn giản. Whoa there! Chứ giờ mà thua gái thì quê lắm. That was fun. Sure. You know, you should go pay the marshal a visit in Armadillo sometime. Giờ này I'm sure he could help you deal with that. đi gặp lại nice cái thằng Marshall đó. Yeah, I might just do that, Miss McFarland. You do whatever you think is best, Mr. Marston. Em cộng 10. Cái điểm phim này để làm gì nhỉ? Thử đó thôi, vô thị trấn gặp cái thằng chết đó xem nó nói cái gì. Come on. Ê, có con đại bàng kia mình sẽ hạ nó được không nhỉ? Được này. Con này là con gì đây? Mình lấy lông của nó. Mình vừa mở khóa được cái subsorter để vô kiểm tra xem nào. Ok. Kiểu cái thành tựu á. Thế ở đợt sáng nay làm luôn. Đây là dead eye nha các bạn. Chế độ Đấy, mình vừa hoàn thành cái thành tựu đây rồi. Let's go. Xem nó cho mình cái gì. Ủa chưa cho cái gì hết à? 5 con thỏ, ok. Bây giờ chưa tìm thấy thỏ nên đợi sau vậy. À, có thỏ kìa, phải thỏ không ta? Một con thỏ. Xuống nào. Mình lấy thịt nó được không? Let's make this quick. Đây nó không phải thỏ mà là con gì ạ, mình chả biết. Có cả rắn nữa này. Lắm vậy ta. Đây là rắn phải không vậy? Come on. Let's get this over with. Snake skin, có một da rắn. Bây giờ mình vào đến thị trấn này, gặp cái thằng Marshall này. Đây. Game này nhạc hay phết nè, nhạc hay phết nha các bạn. Ngựa yếu thế ta, chạy có một khoảng đã sắp hết hơi rồi. Cái ngựa này thì sao? Cái đi trên đường nào tính tiếp. Từ thản luôn con thỏ kia luôn. Đấy. Dao to phết. Rồi đi tiếp. Ê đi. Ngựa này mất dạy nhỉ. Đến nó chạy đi mới ghê chứ. Game ra đời từ năm 2010 rồi mà đồ họa vẫn ok phết. Mình để max setting này để xem. Đây là setting mình để cao nhất rồi nha các bạn. Vẫn được 120 fps. Solar Spring.
Con ngựa này yếu quá, chưa hết sắp gục rồi. Cho nó chạy chậm lại. Đấy, thị trấn rồi. Đến chỗ thằng cảnh sát trưởng. Chỗ thằng cảnh sát trưởng để hỏi nó thông tin về thằng Bill. Mình mới làm nhiệm vụ tiếp được. Làm công an ở đây cũng sướng à. Ngủ cả ngày. Shut up, you. Now what you want? My name's John Marston. You wanted to speak to me. I did? Apparently so. Why? I guess because we're both in the business of the law. Đến đây giúp mày đó. Mày thấy đồ cẩn thận chút nha. Mẹ. Mà nó ngủ luôn trong tù à? Cái tù trống nó ngủ luôn trong đó luôn. No, I'm from Fort Mercer. Fort Mercer? You them one of them Williamson boys. Calm down. Go on, shoot him, mister. Shoot him. Come what? You getting kicked with me, boy? What's going on here? Đây mới là thằng cảnh sát trưởng. Kia là thằng nhân viên. Williamson boys. I got me one of them idiots who give marshals a bad name. Jonah, put your gun down. Chưa gì vô. Could be the man from Blackwater. Yes, sir. Listen, that dog ain't too bright, but he seems loyal. Jonah, get out of here for a minute. Mình chửi thằng này là chó. Mr. Johnson, sir. And you. Oh, I done seen enough of your hide around here, friend. I think there's some school children down the way you can go and frighten. Oh, hardy fucking har. Dickheads. What are you doing here, Mr. Marston? Apart from frightening my deputies. I'm here to capture or kill Bill Williamson. Rồi đến đây để bắt hoặc là giết thằng Bill Williamson. Okay. Can you help me? He's outside my jurisdiction. He's in the next county. Of course, Bill Williamson and his boys have tended to keep themselves away from my town. So you're happy to have him out there? Well, I ain't happy, but I also ain't suicidal. My job is to keep this town safe, not clean up all of these 3 counties. County một cái bang, một cái kiểu cái huyện ấy. I hear you speak, and suddenly I'm reminded of how some of the people I respected most in my life had a problem with authority. What's wrong with you? Well, I'm sure you and your fine friends have enjoyed spending your time running around pursuing noble causes. Right. My cause is to keep this town from turning into a living hell for the folks who live here. The whole world has problems, mister, and I'm here doing what I can. Why? What's happening? Right now, I got the railway, the people who pay my salary, trying to get me to turn a blind eye to them burning down settlements up there. I got a bunch of cattle rustlers out near Box Canyon needs shutting down. Not forgetting the gang that keeps murdering homesteaders out in the back country. And I got a bunch of hoods over in the saloon, drunk, threatening to shoot up the whole town. That's all I got today. But it's early yet. Give me a couple more days. There'll be more. Thằng này kiểu lười chưa xử lý vụ thằng Bill kia. Cái này nó cũng sợ nữa. Thằng cảnh sát trưởng này nó sợ chết đấy. Then we'll discuss Williamson. Okay, boy. You're a persistent little cuss, ain't you? Only when things matter. Thì mình đi đâu đây? Come on then, Marston. Follow me. Đi đến salon à, quán rượu à? Đi đến quán rượu làm gì đây? Bàn công việc à? So who we looking for? A bunch of two-bit hoodlums, led by this fella called Walt. Goddamn road agents who prey on the stages coming in and out of town. Drivers in Armadillo spend more time with their hands in the air than on the reins these days. And you're happy to let them drink in your saloon? Happy? No. But the way I figure it, better they're carousing in there than out robbing decent folk. That's an interesting approach to law enforcement. I do what I can, Mr. Marston. We ain't the government.
Giờ mình đến đây mình kiểu đuổi hai cái thằng ấy đi à? Hai cái thằng làm ở đường ray à? There's the dumb rat bastard now. Ok. Let's follow him. See what kind of hole he crawls into. Giờ sẽ đi theo cái thằng này. Mount up, Marston. Walton's our man. He spotted you. Stay on him, boy. Ok. Rồi đi. Giờ đuổi theo thằng đó à? Walton's as bad as you say he is. Why don't we just beef him now while we got the chance? Because that ain't how the law works. Is that right, Marshal? And alive, he can still talk. Giờ mình bắt Doesn't sống nó. sound like he's a Bắt man sống to nó be chứ không reasoned phải with. là... He ain't. But a few days of my hospitality and he'll be telling me what I need to know. Walton's gang's been growing fast. Outlawing's easy money for easy work. Chola Springs, Gap Tooth Bridge, these boys get around. Walton's the start, but there's plenty more where he came from. Mấy người trong này đi chậm chậm á ta. Thằng kia đâu rồi? Chừng mắc dấu nó tới nơi rồi. Come on! He's headed for Pleasant's house. Let's stop so we can get a better look. Ok, nó đến cái nhà ở góc đồi kia kìa. Giờ mình theo dõi thằng đó. Nhiệm vụ đầu tiên của mình này. Kiểu bây giờ mình phải làm việc cho thằng cảnh sát trưởng này để nó thấy khả năng của mình đã. Rồi nó mới giao nhiệm vụ to cho mình. Ok, nó thấy mình rồi. Take cover. We'll work our way up this hill. Take cover behind that wagon to your right. Behind the crate, Marston. You ain't taking... Đấy, một thằng. Now move up to that crate. I'll cover you. Take that back behind. Đổi súng đi. You're about to go meet your maker, and I doubt he's too happy with you. Phát ngay đầu nhá. There's one of them. There's another one behind the outhouse, boy. Take cover behind the outhouse. Careful, there may be more of them. You couldn't hit a bull's ass with a bag full of banjos. That's Walt inside the house. Let's see if we can take him alive. Chết rồi à? Má. Mạnh vậy đó. Ok, Move up to that wagon on your right. I'll cover you. Oh my good God. phát ngay đầu. Ok, He's bolting. Try to take him alive. I want that bastard in front of a judge. Come on, show me something. ủa, giờ bắt sống nó thế nào ta? About to get ugly, pal. Giờ bắt nó lại thế nào nhỉ? Nó cầm súng sao bắt nó được ta? Mẹ. Marston, I got you covered. Move up to that wagon. Marston, take that. Nhưng phần 2 là nó có sợi dây để nó trói. Nhưng phần này Head for the crate, boy. I'll cover you. Hey, wake up. We got trouble. Blast you. I'm gonna make a human toast. Not bad. cái là xong phim rồi đó. Mình lút mấy thằng này đâu? À, lút được này. Ui.
Ok, mình bắn vào chân nó rồi. Ok, giờ túm được nó. Not a bad shot, Mr. Marston. Why don't you check in with me next time you're in town? I don't want to be no policeman, Marshal. Tôi không muốn trở thành một cảnh sát đâu. I promise you that. I'll see you soon, Mr. Marston. Rồi cút mẹ mày đi. Nhiệm vụ đầu tiên là xong. Mình mua súng mới được không nhỉ? Mấy cái khẩu súng này phèn quá. Trả mình 20 đô la. Trả mình đúng 20 đô luôn. Phèn đấy. Em cộng 37. Trong này có gì không? Bỏ cái khung này lại. Tiền này. Ô, trong này có 57 đô luôn mấy bạn ơi. Ồ, ngon. 57 đô đó. Giờ đi đâu ta? Mình có thể sẽ xếp travel di chuyển nhanh này. Giờ quay lại đây à. Giờ quay lại chỗ con Bonnie đi xem có nhiệm vụ gì cho mình. Đây. Mình sẽ dừng cái trại ra. Có thể xếp travel này đỡ mất công cưỡi ngựa. Đi đến vị trí là ok. Đi đến trang trại của con Bonnie. Ngựa đâu ta? Game này điều khiển đồ không mượt như game Red Dead Redemption 2 ấy. Cũ quá rồi. Không thể đây. Đến lúc khoảng 5 giờ hoặc 6 giờ. Hoặc thế là đi ngủ được không? Tôi giờ đi ngủ vậy. Làm nhiệm vụ tiếp à? Giờ đi với con chó này à? Giờ mình làm tuần tra. Đi với con chó này làm tuần tra. Mình bắn nó luôn được không nhỉ? Chó gì đây ta? Làm thịt được không? Làm đĩa thịt cầy với lá mơ. Thêm một ít rượu nữa. Đấy có phải là nhiệm vụ không nhỉ? Hay là nhiệm vụ side mission, nó nhiệm vụ phụ thôi. Ok. Đi đâu đấy? Đi nhanh đi. Ồ, có một thằng thằng này muốn trộm ngựa. Ok. Can I borrow this, friend? Để xem nó cho mình bao nhiêu độ.
Phim cộng cả hai à? À, nó thưởng đúng phim, không có đồng nào luôn. Chạy thế. Giờ mình đi ngủ được không hả? Giờ đi ngủ đâu ta? À, giờ về đây ngủ. Mai quay lại làm nhiệm vụ tiếp. Đây đây. Trong thị trấn mình không cưỡi ngựa nhanh được này. Tôi đi chạy bộ nhanh hơn. Đi đây. Nấu ăn à? Mình ăn với được không? Thôi, ăn à, đi ngủ với. Ok, sếp. Sáng chưa? Sáng rồi chưa? Ở đây nhìn như nửa đêm vậy ta. Nó xem giờ trong game này thế nào nhỉ? Đi từ 5 giờ sáng đến 6 giờ chiều. À, mình mới xếp thôi chứ chưa đi ngủ à. Giờ đi ngủ sao? Ngủ thôi. Ngủ cũng được à? Mẹ, game. Không cho mình ngủ luôn vậy. Ok, sáng rồi, giờ mới đi được đây. I do beg your pardon. You don't look like city folk. Ok, tới đây. Mr. Marston, how are you? Good, Đấy, Miss McFarlane. thấy mình là vui lắm. I'm well. Chắc thích mình rồi. Would you mind riding with me to Armadillo? I've got to get some supplies and I could do with the company. Đi đến đi chợ. You can take the reins. Đi đến thị It trấn mua đồ. wouldn't do for a terrifying bounty hunter such as yourself to be seen driven around by a woman. Đó, bắt đầu nịnh vợ mình đó. Take the driver's seat, come on. Nịnh vợ mình đấy. Ok. Mà mình có vợ rồi. Tiếc lắm. You're looking much better, considering you were almost buzzard food a couple days ago. I have you to thank for that, miss. So do tell me, have you needlessly risked your life since we last spoke? No, miss, I have not. Well, that's a relief. Perhaps there's hope for you yet. I wouldn't bet on it. Oh, there's always hope, Mr. Marston. You can't be a rancher in this kind of country if you don't believe that. An admirable attitude, miss. I suppose so. I can't think of any other way to stay sane, to be frank. What about you? Have you ever given up hope altogether? Hope hasn't really Nói entered chuyện với into nhau. it. It's not really something I think about. Làm gì mà tình Peculiar cảm thế? outlook. I Mẹ. can't really say I understand you. I can't always say I do either. Oh, don't be so deliberately enigmatic. I'm not, miss. Yes, you are. You are being deliberately obscure as a substitute for having a personality. Mới gặp Just know there are two 3 lần things cái mới mà that đã argue nói with chuyện thế women, này rồi thì and neither one works. I'm not even going to dignify that gibberish with a response. hello. Mẹ. How well do you know New Austin? I don't. We talked about coming down here many times, but never made it. Who's we? Me and the folks I used to work with. Yeah, New Austin, the last real outlaw country, where the New old ways Austin. still hold true. Do a man wrong, he'll shoot you for it. Do a man right, well, he still may shoot you for it. But at least you have an idea of what's right and what's wrong there. Dear, oh dear, Mr. Marston, what dreadful novel did you get that romanticized drivel out of? Those days are long gone, if they were ever here at all. According to Paul, those days were just people shooting each other because they lost at cards. We'll be lucky if our
ranch survives another 5 years. Businessmen are the new cowboys. Mình đi hơi ấy nhỉ. Đi ở này hỏng hết mấy cái xe ngựa. You look like a man who's been through the mill. Thank you. I mean, you've lived some life. I'm 27 years old and I have rarely left Hennigan's stead. Although many years ago we did 27 briefly tuổi à? employ a French governess. Thằng nhân vật chính I bao nhiêu think tuổi she đấy nhỉ? was French. Xem có hợp She nhau said không? she was French, but she spoke Russian. That was when Paul thought I would become a lady. A change of pasture doesn't always make for a fatter calf. So this is Armadillo. Manhattan it is not. But it does okay for us. Ok, có thôi. Most important thing for you right now is getting yourself into Dr. Johnson's office to purchase some medicine. Đi tới First one's on me. Thank you, miss. I'll pay you back. đi I'm tới sure mua you một ít shall. thuốc à? The doc's a good fellow. He saved your life, so be polite to him. Ok, Meet me in front of the general store when you're done. rồi đi thôi. Ôi, tiệm thuốc. Just finished helping a patient. How are you, mister? I'm selling some good Uh, doctors if you need them. Medicine đây à? Thuốc đây à? Free luôn à? We got the hardest hardware in town here. Any meds, laudanum, adrenaline, or pills, you come see me. Ok. Thank you kindly. Bấm nút B hả? Rượu. Ok. Well, thanks for driving me. It was nice to be able to enjoy the view for once. And a little company never hurts now and again. You're more than welcome, miss. Least I can do. Thank you for the medicine. Why don't you have a look around Armadillo? You can always take a stagecoach back to the ranch later. I might just do that. Travel safely, miss. Ố, giờ để nó về Try mình not à? to get yourself shot. I won't be Không, around đi to chung. save you this time. Nãy mới đi chung mà. Trời. Ok. Giờ cái đây, đi bằng xe ngựa à? Ôi đi cái này bây giờ mới về. Ngựa của mình đâu? Kìa mình có thể mua và thuê nhà. Đi lên xem. The Derby is going to be next week. Hola. A man like you needs a woman like me. Son of a bitch! Kìa đấy. You think I'm a joke? Go on then. Thằng này làm gì đấy? I suppose not all men are bad. I won't forget what you did here. Don't mention it, miss. Thằng này làm trò gì á nhỉ? Ok, mình vừa mới cứu người được 25 điểm, đại loại là điểm thành tích ấy. Nói chung với lại điểm honor càng cao là Nice. I know. lấy thêm ít tiền. Honor càng cao là càng được tôn trọng. Ok. Giờ đi lên đây xem trong nhà đây có cái gì. 50 đô à? Thôi. 50 đô để dành. Để dành lát là mình mua khẩu súng xịn xịn xíu chứ. Chứ mình có 2 khẩu súng cũng chả làm gì được. À, vô tiệm súng xem nó có cái gì. Please feel free to browse my Hey, mister. You surely won't regret a purchase. 100 đô, trời, mình không đủ mua gì hết đây. Well, I'm always after items of quality. À, mình bán đồ được kìa. I hope you keep protected. Jim Okay. Murphy's guns. Howdy. Nope, you can't put no price on safety. Bán được có 2 đô à? Ít đấy nhỉ? Thôi cứ để dành đó rồi. Sau này nghèo thì bán không? Remember to return. Ok, hôm nay đến đây thôi. Rất vui các bạn vì đã rất cảm ơn các bạn đã theo dõi. Nếu các bạn thấy video này hay, xin mời subscribe, đăng ký kênh của mình. Ok, tạm biệt các bạn, hẹn các bạn vào video sau.